Chào mừng các bạn đã trở lại với Daily Uni Channel. Ngày hôm nay mình sẽ nói về ngày World Mental Health Day, nghĩa là ngày về sức khỏe tinh thần của toàn cầu. Đó chính là ngày hôm nay, ngày 10 tháng 10. Mà lý do mình làm cái clip này là để giải thích thêm cho những người mà đang bị bệnh nhưng mà không biết mình bị bệnh, những người đang điều trị và những người không hề có khái niệm về cái bệnh này. Mình bắt đầu bị cái bệnh này là từ 5 năm trước. Lúc đó thì mình nghi ngờ là mình đã bệnh rồi thì mình mới tìm những cái tài liệu trên mạng, thì mình thấy mình có đúng những cái triệu chứng như vậy. Nhưng mà lúc đó mình sợ và mình cũng chủ quan nữa, mình chối bỏ sự thật là mình không có bệnh gì hết. Mình chỉ nghĩ là cái cơ thể mình lúc đó đang yếu, cho nên là đó là lý do tại sao mà mình hay đổ mồ hôi rồi run rẩy này kia. Và nó cũng không nặng, nó cứ đều đều như vậy. Và cho đến năm ngoái, giữa năm ngoái thì bệnh của mình nặng hơn và mình quyết định là mình đi điều trị. Thì là giữa năm ngoái cho đến tháng 9 năm nay, thì tháng 9 năm nay là mình vừa ngưng điều trị, có nghĩa là đến nay là khoảng chừng gần 1 tháng thôi. Thì mình cảm thấy là cơ thể mình ổn, tinh thần mình cũng ổn. Mình làm cái clip này là vì mình muốn giải đáp một số những cái thắc mắc và những cái nhầm lẫn mà của số đông người Việt Nam và cả những người trên thế giới nữa. Thì cái nhầm lẫn đầu tiên là có những người nghĩ là mình khỏe, mình không có gì đâu và mình chỉ đang giả bộ cái bệnh của mình thôi. Lý do là như thế này. Cái triệu chứng mà các bạn đọc ở trên mạng là nó không có giống với lại mỗi người. Ví dụ như có 10 triệu chứng thì một người đó sẽ bị khoảng chừng 3 trong 10 cái triệu chứng đó ngày hôm nay. Nhưng mà ngày hôm sau thì người đó lại bị 3 cái triệu chứng khác trong số 10 cái triệu chứng đó. Và nó sẽ dao động dữ dội luôn, nó có thể dao động mạnh hay là dao động yếu. Và nó khác nhau cho từng mỗi người. Và cái thời điểm mà những người bị bệnh mà gặp những cái cơn triều cường như vậy, những cái cơn khó chịu nhức đầu, thì đôi khi nó chỉ kéo dài có 5 phút thôi, xong rồi nó hết. Đôi khi nó kéo dài 15 phút, 1 tiếng hoặc là 1 ngày luôn. Đôi khi người ta đang ngồi nói chuyện bình thường, chẳng hạn như mình hiện giờ là mình đang bình thường, đôi khi mình đang nói chuyện như vậy mà mình bị những cái cơn triều cường đó là các bạn sẽ không bao giờ biết. Bởi vì mình cố gắng kìm nó lại, không thể hiện nó ra ngoài, nhưng mà bên trong thì mình rất là khó chịu. Thì những cái triệu chứng này nó sẽ khác nhau cho mỗi người. Và khi mà cái người mà mắc bệnh nó đã qua cái cơn đó rồi thì người ta sẽ hoàn toàn bình thường. Nghĩa là người giống như là một cái cơn lũ mà lướt qua, xong rồi bạn xây nhà lại và tất cả nhìn hoàn toàn như mới. Thì cái cảm giác của người bệnh cũng y chang như vậy. Thì đó là cái trải nghiệm của mình. Có những lúc mà mình cảm thấy như mình đất trời sụp đổ, cảm thấy như mình sắp xỉu đến nơi gì đó trong khoảng nửa tiếng đồng hồ, và cái nửa tiếng đó cảm thấy rất là lâu. Nhưng mà không ai giúp mình được hết, tại vì không ai hiểu cái nguyên tắc của cái bệnh này, cái nguyên lý của cái bệnh này. Cho nên là nhưng mình rất là khó chịu. Nhưng mà sau đó khoảng sau nửa tiếng đó thì mình tất cả trở lại như bình thường. Cái quan điểm thứ hai là người ta nói là các bạn chỉ việc nghĩ tích cực lên là cuộc đời các bạn sẽ tươi sáng mà các bạn sẽ hết bệnh mà. Thật ra không phải vậy đâu. Nếu như chỉ đơn giản như vậy thì người ta đã không đi điều trị làm gì rồi. Đôi khi những cái suy nghĩ tích cực cũng có giúp chứ không phải không, nhưng mà phải kết hợp nữa. Kết hợp là việc tập thể thao, việc ăn uống, ngủ nghỉ điều độ và cả việc điều trị nữa. Và cả cái việc mà gọi là hạn chế đẩy mình vô những cái tình huống mà sẽ gây ra những cái cơn triều cường như hồi nãy mình nói. Thì chuyện nó không đơn giản đâu, các bạn phải thiền. Những người bệnh người ta phải thiền, tập yoga và làm đủ cách để không có rơi vào cái trạng thái tinh thần như vậy, chứ không phải chỉ nói đơn giản là bạn chỉ việc nghĩ tích cực hơn là nó sẽ hết. Không đơn giản như vậy đâu. Theo một cái thắc mắc khác nữa là người ta có sự nhầm lẫn là ngay lúc đó thì người bệnh đang không tỉnh táo khi họ đang làm cái gì đó. Thì mình giải thích luôn là mình dám chắc với các bạn luôn là khi đó người bệnh hoàn toàn tỉnh táo. Nhưng mà vì cái tố chất căn bệnh của từng người, người ta lúc đó người ta cảm thấy là người ta làm cái việc này sẽ giúp người ta giải tỏa bớt được cái tình trạng ngay lúc đó. Chẳng hạn như mình đi, cái cách mà mình giải tỏa đó là mình sẽ nhai sinh gôm đó, hồi đôi khi nó sẽ hết. Và thậm chí là mình đi tới đi lui rất là nhiều trong khoảng chừng 5 phút 10 phút gì đó. Mình biết là mình đang không hoàn toàn tỉnh táo, nhưng mà
khi mà mình làm như vậy á, nó sẽ giúp mình giải tỏa được bớt cái tình trạng của mình bây giờ, cái triệu chứng của mình lúc đó. Cho nên là các bạn cứ tin đi, khi lúc đó là những người là hoàn toàn tỉnh táo. Một cái sự hiểu lầm khác nữa là người ta nói là bạn có đủ điều kiện về tài chính, về tình cảm gia đình, tình cảm cá nhân và sự nghiệp cũng ổn định, thì không có lý do gì mà bạn lại bệnh như vậy và cần phải đi điều trị. Thì đôi khi tiền bạc không phải là tất cả đâu. Đôi khi người ta cần những cái sự thấu hiểu nhau trong cuộc đời mà đôi khi có những người bạn thân cận cũng không thể nào mà hiểu được. Thì những người mà có bệnh trong người, đôi khi người ta cũng có thể hiện ra, người ta sẽ gợi ý bằng cách là post trên trang mạng xã hội của người ta, hay là người ta có nói một số câu gì đó là chứng tỏ là mình đang vướng phải cái bệnh này, nhưng mà các bạn không nhận ra, người ngoài không nhận ra, và cũng không đủ độ quan tâm để mà phát hiện ra là những người này đang mắc bệnh. Cái bệnh này là bệnh mà các bạn không thể đoán trước được. Nó ngày hôm nay nó như thế này, ngày hôm sau nó như thế khác. Mình ví dụ như thế này cho các bạn dễ hiểu ha, là ví dụ như các bạn bị bệnh sổ mũi đi, sổ mũi thì ngày đầu tiên các bạn sẽ bị mũi nước, sau đó thì nó sẽ đặt lại từ từ thành mũi xanh, rồi sau đó sẽ từ từ hết. Và cái khoảng thời gian đó các bạn, từ ngày đầu tiên các bạn mắc bị sổ mũi thì các bạn sẽ uống thuốc khoảng chừng 4-5 ngày gì đó thì các bạn sẽ hết. Thì cái sổ mũi của các bạn nó sẽ kéo dài từ ngày đầu tiên cho đến khi các bạn ngưng thuốc thì nó sẽ hết từ từ, và ai cũng thấy là các bạn bị bệnh sổ mũi. Nhưng mà đối với cái bệnh về tinh thần này đó, nó không có diễn ra như vậy. Ngày hôm nay bạn khỏe, ngày hôm sau các bạn mệt cả ngày luôn, và có thể là ngày hôm sau nữa các bạn cảm giác giống như là mình không bao giờ bị bệnh, chưa bao giờ bị bệnh, cảm thấy rất là yêu đời khỏe mạnh. Thì nó không như vậy. Đó là lý do mà tại sao nó dẫn đến rất là nhiều sự nhầm lẫn. Và như mình nói đó là nó sẽ không phải về vấn đề tài chính hay là về tình cảm gì nữa kia đâu. Nó có thể xảy ra với bất kỳ ai, và nó sẽ bị kích thích bởi màu sắc nè, tiếng động lớn, về những cái tình huống mà đẩy các bạn vô, làm cho các bạn gọi là bí bách, hay là các bạn không tìm được giải đáp. Những lúc mà các bạn phải đi thi nè, và đi thi thì rất là hồi hộp, và nhiều những cái khác nhau nữa. Cái này gọi là mình dùng từ là thiên biến vạn hóa, nó rất là thiên biến vạn hóa, nó không giống với bất kỳ ai. Ví dụ cùng một cái loại tên bệnh như vậy, nhưng mà hai người khác nhau, hai cái cơ thể khác nhau, thì nó sẽ có những cái diễn biến khác nhau và cách điều trị khác nhau. Một số người ta mắc bệnh này nè, nhưng mà người ta bị nặng quá, hay là vì lý do gì đó người ta không có chia sẻ với lại bạn bè, gia đình. Và một số người bạn của những người mang bệnh này, khi mà thấy bạn của mình bệnh bắt đầu xa lánh, bắt đầu nghĩ là bây giờ nó có vấn đề rồi, nó không còn như hồi trước nữa, không có lý do gì là mình phải làm bạn với nó hết. Mình có thể quen biết nhiều người bạn khác tốt hơn, hay ho hơn, và đỡ mất thời gian của mình hơn là để mình chơi với nó. Thì cho nên là vì cái quan điểm này, cho nên mình thấy là các bạn sẽ cũng có được một cái lợi trong quá trình điều trị, là bạn sẽ nhận ra được là ai là bạn thực sự của mình, ai thì không. Một cái thông điệp cuối cùng mà mình muốn nhắn gửi cho đến những ai đang điều trị là các bạn hãy cố lên, sau cơn mưa trời lại sáng. Các bạn cứ nghĩ là mình đang nhảy dưới cơn mưa, chứ đừng nghĩ là mình đang phải chịu đựng một cơn bão và mình đang bị cảm lạnh. Thì mình muốn trích dẫn một cái câu nói rất là hay của Dumbledore trong Harry Potter ở đây là hạnh phúc có thể tìm thấy được ở nơi tối tăm nhất trong cuộc đời, chỉ cần bạn phải nhớ là thắp đèn lên thôi. Thì đó là sự thật, cho nên là mình hy vọng các bạn hiểu hơn về căn bệnh này qua cái clip này, bởi vì mình là một người đã từng trải qua căn bệnh đó. Hiện giờ thì sức khỏe mình tạm ổn, và mình hy vọng là mình sẽ không gặp phải lại căn bệnh này trong tương lai. Thì mình hy vọng các bạn cũng mau chóng hồi phục. Điều cuối cùng nữa thôi là sức khỏe về tinh thần, thể chất của các bạn là quan trọng nhất. Đừng để bất kỳ ai, lời nói của ai, hành động của ai ảnh hưởng vào những cái quyết định của mình và sức khỏe của mình. Mình hy vọng là sau cái clip này các bạn cảm thấy là những cái thông tin mình đưa ra là hữu ích, và hy vọng các bạn sẽ ủng hộ kênh của mình, và mình hy vọng các bạn sẽ nhanh chóng hết bệnh.
Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau.